Tại sao một số nước lại cấm chạy xe xăng và hiện nay trên thế giới có bao nhiêu nước làm điều này? Đây đang là một xu hướng của thời đại. Tiết lộ với các bạn, trên thế giới hiện nay có khoảng 1/3 số nước cấm chạy xe xăng. Hãy bắt đầu hành trình của chúng ta với một số nước tại châu Âu. Đây là Na Uy, một Na Uy huyền bí. Và đây cũng là nơi tiên phong toàn cầu trong việc cấm bán xe xăng mới từ năm 2025. Na Uy có một mục tiêu quốc gia rất tham vọng, đó là 100% xe mới bán ra phải là xe điện hoặc là xe hydro chứ không phải là xe xăng. Từ năm 2024 thì nước này đã đạt hơn 90% xe mới là xe điện. Và đến đầu năm 2025, số xe điện chính thức đã vượt xe xăng ở trên đường. Bí quyết nằm ở chính sách miễn thuế dành cho xe điện. Từ đó thì người mua có thể tiết kiệm được rất nhiều tiền khi mà mua xe điện. Rồi là miễn phí đỗ xe, qua cầu vào đường hầm. Xe điện cũng được dùng làn xe buýt ở những thành phố như là Oslo hay là Bergen. Hệ thống trạm sạc ở Na Uy thì rất là dày. Hơn 25.000 trạm sạc công cộng dành cho khoảng 5,5 triệu cư dân. Từ những thành phố đông đúc cho đến những ngôi làng hẻo lánh với nhiệt độ xuống dưới âm hàng chục độ C. Chính phủ Na Uy cũng trợ cấp rất nhiều cho những chi phí sạc tại nhà. Nhưng bạn sẽ càng bất ngờ hơn khi biết rằng Na Uy là một quốc gia rất nhiều dầu mỏ ở khu vực Bắc Âu, nhưng họ lại cấm xe xăng. Vấn đề ở đây là biến đổi khí hậu. Biến đổi khí hậu là một mối đe dọa lớn. Ở Na Uy có những con sông băng, ví dụ như là sông băng Jostel Dabrin, một trong những sông băng lớn nhất của châu Âu. Và sông băng này đã mất khoảng 1/10 diện tích trong hơn 2 thập niên trở lại đây bởi vì khí thải CO2 từ xe xăng. Sông băng mà mất diện tích thì lại gây ra lũ lụt, đe dọa những làng chài ven biển. Na Uy là một đất nước nổi tiếng với lạnh giá, nhưng mùa đông gần đây đã ấm bất thường, làm cho ngành cá hồi của nước này, một trong những ngành xuất khẩu chủ lực, rồi là cả phần du lịch trượt tuyết ở Na Uy gặp khó khăn. Và thế là họ đã phải hành động cho tương lai. Họ đã cấm xe xăng và chuyển sang sử dụng xe điện. Chính phủ Na Uy đã bơm hàng trăm triệu đô la Mỹ để xây trạm sạc thông minh dùng AI. Có thể nói rằng Na Uy là một trong những quốc gia rất điển hình và cực kỳ thú vị trong việc là một cường quốc dầu mỏ, nhưng họ lại chuyển sang xe điện và xanh hóa cực kỳ nhanh, chỉ trong có một thập kỷ mà thôi. Không xa Na Uy đó là Hà Lan, nơi có những kênh đào chằng chịt như mạng nhện, có cối xay gió và những cánh đồng hoa tulip rực rỡ. Hà Lan không cấm bán xe xăng mới toàn quốc ngay, nhưng có một chính sách rất gắt. Từ năm 2025, hơn 30 thành phố ở Hà Lan như là Amsterdam, Rotterdam sẽ áp dụng những chính sách cấm từ từ. Theo đó, những xe diesel cũ sẽ bị cấm vào nội đô, xe xăng dần hạn chế và sẽ phạt tiền khoảng 95 euro mỗi lần vi phạm. Amsterdam, thành phố nổi tiếng với câu lạc bộ bóng đá Ajax Amsterdam và xe đạp, thì đặt mục tiêu là khu vực nội đô của thành phố này chỉ có xe chạy điện và xe đạp từ năm 2030, sẽ cấm hoàn toàn xe xăng hay là xe dầu mới đăng ký. Cụ thể thì họ sẽ trợ cấp tiền và giảm thuế đăng ký dành cho những người mà mua xe điện, cùng với đó là xây thêm những trạm sạc công cộng trên toàn quốc. Họ đặt mục tiêu là xây đến 1,2 triệu trạm sạc công cộng đến năm 2030. Hiện tại thì mới chỉ có 150.000 trạm mà thôi. Đấy là xe gia đình, còn toàn bộ xe tải và những xe van giao hàng cũng đều phải là xe điện từ năm 2025. Còn nếu chưa chuyển hoàn toàn được sang xe điện thì Hà Lan khuyến khích xe hybrid, tức là xe lai giữa xe xăng và xe điện. Lý do thì cũng bắt nguồn từ yếu tố địa lý mà thôi. Hà Lan là một quốc gia bằng phẳng. Họ là một đất nước mà có rất nhiều diện tích nằm dưới mực nước biển, nên lũ lụt là kẻ thù số 1 của Hà Lan. Hà Lan lo sợ rằng xe xăng và động cơ diesel sẽ tác động đến môi trường làm cho mực nước biển dâng và Hà Lan chính là quốc gia sẽ phải chịu ảnh hưởng. Hơn thế nữa thì họ cũng rất sợ việc ô nhiễm không khí ở những đô thị như là Rotterdam chẳng hạn. Biến đổi khí hậu đang làm cho biển Bắc dâng lên 3 đến 5 mm mỗi năm, một con số rất nhỏ nhưng cứ tích lũy qua hàng năm mà xem, con số này sẽ cực kỳ lớn và có thể đe dọa hệ thống đê chắn sóng, nhấn chìm một phần của đất nước Hà Lan. Hệ thống đê chắn sóng của Hà Lan đã được xây dựng từ quãng thế kỷ 17, đang bảo vệ khoảng 60% dân số của nước này. Và chuyển sang xe điện chính là một cách để cứu đê, cứu lễ hội Tulip và cứu chính người Hà Lan. Giờ hãy đến với Liên minh châu Âu, một tổ chức lớn với gần 30 quốc gia thành viên, địa hình thì cực kỳ đa dạng. Chúng ta đang nhìn vào một bức tranh rộng lớn hơn, với những nơi như là có dãy Alper, có biển Địa Trung Hải, có những đồng lúa, có những cánh rừng. Từ năm 2035, Liên minh châu Âu sẽ cấm bán xe mới phát thải CO2, tức là xe xăng hoặc là xe diesel đơn thuần. Đây là một trong những dự án rất lớn của châu Âu. Và để làm được điều đó thì họ sẽ phải trợ cấp cho xe điện. Họ đã sẵn sàng móc hầu bao để làm điều này.
Họ cũng đặt mục tiêu xây 1 triệu trạm sạc công cộng, hiện tại đang là khoảng 630.000 trạm sạc. Những hãng xe như là Volkswagen, Renault phải bán đạt khoảng 1/4 xe điện bán ra vào năm 2025. Rồi là các hãng xe cũng sẽ phải chịu phạt nếu như tiêu chuẩn khí thải của họ không đạt chuẩn. Một số thành phố như là Paris sẽ cấm hoàn toàn xe diesel từ năm 2025. Thành phố Bruxelles của Bỉ sẽ cấm xe xăng vào khu vực trung tâm từ năm 2030. Lý do thì cũng rất là đơn giản. Xe xăng đang góp khoảng 25% khí thải CO2 toàn cầu, làm cho dãy Alpes mất trung bình khoảng 30% băng trong những thập kỷ trở lại đây. Venice đang bị chìm khoảng 10 cm trong thế kỷ qua. Tây Ban Nha thì đang bị hạn hán khiến sản lượng ô liu giảm khoảng 40%. Chúng ta sẽ nhìn thấy lũ lụt sẽ dữ dội hơn tại châu Âu, thời tiết sẽ khắc nghiệt hơn tại châu Âu, hạn hán sẽ xuất hiện nhiều hơn tại châu Âu. Nhưng mà không phải ở quốc gia nào cũng sẵn sàng với những ý tưởng mới này. Một số nước như là Italia, Bulgaria, Romania thì muốn trì hoãn một chút bởi vì kinh tế của họ sau đại dịch tương đối là yếu. Trong khi một số quốc gia như là Slovenia hay là Hy Lạp thì đòi cấm sớm từ năm 2030. Hiện nay thì Liên minh châu Âu đang áp thuế 100% với xe điện Trung Quốc để bảo vệ các hãng trong liên minh. Nhưng họ bị chỉ trích dữ dội bởi vì cấm xe điện Trung Quốc nghĩa là cấm tiếp cận một nguồn xe giá rẻ, một nguồn xe chất lượng cũng đang ngày càng được cải thiện và ông vua xe điện của thế giới, và làm giá xe điện ở Liên minh châu Âu gia tăng. Chuyển sang nước Anh thì Anh cũng có chính sách cấm bán xe xăng và diesel thuần từ năm 2035. Chính phủ Anh sẽ trợ cấp hàng nghìn bảng để cho người dân mua xe điện, đầu tư vào pin và hệ thống trạm sạc trên cả nước. Nói về ô nhiễm không khí thì người Anh phải nói là có kinh nghiệm. Ví dụ như năm 1950, sương mù đã khiến hàng nghìn người tại Anh phải thiệt mạng. Mà đây không phải là sương mù bình thường mà là sương mù ô nhiễm do khói than. Và xe xăng giờ đây đang tái diễn cái cảnh đó ở chính nước Anh. Anh cũng giống như một số quốc gia khác, họ có đường bờ biển, và những quốc gia có đường bờ biển thì họ cảm nhận rất rõ rệt tác động của biến đổi khí hậu. CO2 từ xe xăng làm nhiệt độ London thậm chí cũng tăng lên khoảng 2 độ C từ những năm 1970 cho đến nay. Nhìn sang bên kia đại dương đó chính là nước Mỹ, ở đó có California. Ở Mỹ thì không có lệnh cấm liên bang, nhưng nói về từng bang thì California đang là bang dẫn đầu, cấm bán xe phát thải từ năm 2035. Một số bang khác như là New York, Washington hay là Massachusetts cũng đang có những chính sách gần như tương tự, và những bang này chiếm một phần khá lớn dân số của nước Mỹ. Nếu mà bạn hay theo dõi những câu chuyện tại nước Mỹ thì thấy là ngoài những câu chuyện về mặt địa lý, về mặt chính trị, về mặt quân sự thì nước Mỹ những năm gần đây thiên tai, lũ lụt, cháy rừng rất là nhiều. Cháy rừng ở Sierra Nevada vào năm 2020 đến 2024 đã thiêu rụi đến 10 triệu mẫu rừng, hay hạn hán ở khu vực thung lũng trung tâm đã làm giảm đến 20% sản lượng nông sản. Los Angeles khói mù từ 2 triệu xe xăng một ngày, gây đến 5.000 ca hen suyễn ở trẻ em mỗi năm. Và nước Mỹ, một số bang của nước Mỹ đã cảm nhận được điều này, họ bắt đầu cấm xe xăng. Nhưng không phải bang nào cũng tỏ ra hào hứng với những ý tưởng mới. Một số người dân thì lo ngại rằng chi phí của xe điện bây giờ cao và xe xăng của họ thì không biết sẽ mang đi đâu, không biết sẽ để làm gì trong thời gian tới. Dẫu vậy thì chính sách vẫn là chính sách, và California đang là bang tiên quyết, cho thấy một quyết tâm lớn tận dụng năng lượng mặt trời cũng như sử dụng xe điện ngày một nhiều hơn. Ngay bên cạnh nước ta thì có Trung Quốc. Trung Quốc là một gã hàng xóm khổng lồ. Trung Quốc thì đang không cấm hoàn toàn xe xăng nhưng có những chính sách chuyển sang xe điện rất lớn. Mục tiêu 20% xe mới sẽ là xe điện hoặc là xe light, xe hybrid vào năm 2025. Nhưng thực tế thì từ năm 2024 thì họ đã đạt đến 40% và năm nay thì họ sẽ đạt đến 50% xe mới sẽ là xe điện hoặc là xe light. Họ có những chính sách trợ cấp cho việc đổi từ xe xăng sang xe điện, rồi là miễn hoặc giảm thuế cho xe điện mới. Ngoài ra các nhà sản xuất cũng sẽ buộc phải cam kết một số lượng phần trăm nhất định xe mới bán ra của mình sẽ là xe điện. Hiện nay thì Trung Quốc đang sản xuất khoảng 70% xe điện của thế giới, xuất khẩu tới gần như là mọi ngõ ngách của hành tinh. Ở Bắc Kinh thì họ đã cấm xe xăng vào khu vực trung tâm từ năm nay, năm 2025. Thượng Hải thì yêu cầu 50% taxi phải là xe điện. Lý do thì cũng rất dễ hiểu, bởi vì Trung Quốc là một quốc gia đã từng trải cái sự ô nhiễm môi trường. Bắc Kinh từng bị coi là một trong những thành phố ô nhiễm bậc nhất trên thế giới. Thậm chí họ còn phải làm mưa nhân tạo để cho bớt ô nhiễm. Xe xăng cũng đóng góp khoảng 30% ô nhiễm đô thị tại Trung Quốc. Và chính phủ Trung Quốc đã lập tức ra tay, lập tức hành động. Đến năm 2025, Trung Quốc đang có 10 triệu trạm sạc. Nhưng khu vực nông thôn vốn chiếm phần nhiều dân số thì đang thiếu hạ tầng. Đây cũng là một bài toán mà Trung Quốc đang tìm cách giải.
Nếu bạn nghĩ chỉ những quốc gia tiên tiến hoặc là những nước sản xuất nhiều xe điện thì mới cấm xe xăng thì chưa hẳn là như vậy. Ở châu Phi cũng có những quốc gia đi theo xu hướng tương tự, đó là Ethiopia. Ethiopia có cao nguyên Đông Phi, có sông Nin, có thảo nguyên Simeon. Họ có một chính sách từ năm 2024 đó là cấm nhập xe xăng và chỉ cho phép xe điện. Đây là quốc gia đầu tiên ở châu Phi làm như vậy. Họ sẽ miễn thuế nhập xe điện, trợ cấp 30% đến giá xe, ưu tiên xe buýt điện. Ethiopia đã chi khoảng 6 tỷ đô la Mỹ nhập nhiên liệu hóa thạch năm 2023 và số tiền này là quá nhiều nên bây giờ họ muốn chuyển sang xe điện để mà tiết kiệm ngoại tệ. Đây là một quốc gia bị hạn hán do biến đổi khí hậu làm mất mùa, sông Nin thì đang ngày một cạn kiệt. Vấn đề của Ethiopia, họ muốn chuyển sang xe điện nhưng đến năm 2025 họ mới chỉ có 500 trạm sạc, điện lưới thì lại tương đối thiếu ổn định. Tổng kết lại, đến giữa năm 2025, trên thế giới có 63 quốc gia và vùng lãnh thổ đang công bố kế hoạch loại bỏ hoàn toàn xe xăng, xe diesel ra khỏi thị trường và chuyển sang xe điện. Ở châu Âu có hơn 30 nước, ở châu Á có hơn 10 nước, ở châu Mỹ có khoảng 10 nước, ở châu Phi đang có 4 nước và ở châu Đại Dương thì đang có 3 nước. Những cái mốc thời gian thường thấy đó là 2025, 2030 hay 2035. Tức là thời gian cấm hoặc hạn chế đã là năm nay hoặc cùng lắm là 5 hoặc là 10 năm tới. Một số nước như là Nhật Bản, Ấn Độ thì đang ưu tiên xe hybrid và chưa cấm hoàn toàn. Phần đa những nước cấm xe xăng bởi vì họ nằm ở những vị trí địa lý nhạy cảm. Ví dụ như là Na Uy hoặc là Canada là để cứu cái cảnh băng tan, làm mực nước biển dâng. Hà Lan thì cũng là để cứu đê biển. Hay ở California tại Mỹ, ở Costa Rica thì họ muốn hạn chế những thiên tai, những cảnh như là cháy rừng. Trung Quốc, Singapore thì hạn chế ô nhiễm không khí. Chính sách này thì thường kết hợp với trợ cấp, với việc là nâng cao số lượng trạm sạc và luật thì cũng rất nghiêm ngặt. Còn Việt Nam của chúng ta thì sao? Việt Nam của chúng ta, sông Mekong đang không phải là một con sông hiền hòa. Những đô thị đông dân như là Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, khói xe lúc nào cũng mù mịt. Việt Nam chúng ta có thể học điều gì tại đây? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.